HIMARKET xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về than của máy khoan BOSCH GSB 10RE. Và đây là cái hộp than của chúng ta. Cái than chúng ta nó có mã là 2610 319290. Đây, mình nhớ điều này. Và nó được sản xuất tại Hungary. Và bây giờ mình sẽ mở cái này cho các bạn xem về cái than chúng ta. Đây là than của máy khoan BOSCH. Trên đây nó sẽ có ký hiệu là E54. Đây, một cái than rất là đẹp, nhìn rất là cứng, rất cứng cáp. Còn đây là một dòng than tốt được sản xuất tại Hungary. Bạn xem cái rất là đẹp. Và mình lưu ý với các bạn nên mua dòng than chính hãng của BOSCH để sử dụng, tại vì nếu mà các bạn sử dụng những cái dòng mà than giả thì về sẽ làm ảnh hưởng tới cái máy chúng ta. Thứ nhất sẽ làm cháy ổ gót và cháy rotor stator, thì cái điều đó sẽ làm các bạn mất thêm một cái khoản chi phí rất là cao để sửa chữa máy, hoặc là có thể thay thế cái rotor stator đó mà giá của hai cái đó rất là cao. Các bạn lưu ý điều này để chúng ta có thể chọn mua được những cái dòng than sử dụng cho máy chúng ta tốt nhất có thể. Thì mình cảm ơn các bạn xem video đó, các bạn hãy subscribe bên dưới và like kênh của mình để mình có thể giúp các bạn là mua được dòng linh kiện phụ kiện và máy chính hãng, giúp các bạn tránh mua hàng giả hàng nhái trên thị trường này. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.